Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ Bảy ngày 22 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin bực mình Mỹ thắt chặt truyền thông quốc doanh Trung Quốc. Mỹ vừa áp dụng quy chế mới thắt chặt kiểm soát truyền thông quốc doanh Trung Quốc vì lo ngại đây là phương tiện để Đảng Cộng sản Trung Quốc tuyên truyền một chiều ra các nước dân chủ và tự do ở phương Tây. Hoa Kỳ sẽ bắt đầu coi 5 cơ quan truyền thông lớn của Trung Quốc hoạt động tại Hoa Kỳ như đại sứ quán các nước ngoài, và theo đó sẽ yêu cầu các cơ quan này phải đăng ký nhân viên và tài sản với Bộ Ngoại giao của Hoa Kỳ. Đây là hình ảnh xếp hạng của Tổ chức Phóng viên Không biên giới về tự do báo chí, thì Trung Quốc xếp bảng gần bét với 177 trên 180 nước được khảo sát. Quyết định này sẽ áp dụng với Tân Hoa Xã, mạng lưới truyền hình toàn cầu của Trung Quốc CCTV, Đài Phát thanh Quốc tế Trung Quốc, Trung Quốc Nhật báo và Cơ quan Phát triển Hai-Than Hoa Kỳ. Reuters đã dẫn lời các quan chức giấu tên cho biết như vậy. 5 cơ quan này khi hoạt động tại Hoa Kỳ sẽ phải thông báo tên người quản lý nhân sự, các quyết định tuyển dụng và sa thải và đăng ký tài sản mà họ thuê hoặc mua tại Hoa Kỳ với Bộ Ngoại giao của Mỹ. Trước khi thuê hoặc mua tài sản tại Hoa Kỳ, các cơ quan này cũng phải có sự chấp thuận của chính phủ Mỹ. Quyết định này được đưa ra vì Trung Quốc đang siết chặt kiểm soát hệ thống truyền thông của họ, và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã tăng cường việc sử dụng các phương tiện truyền thông để tuyên truyền cho các chính sách của Bắc Kinh trên toàn cầu và ở ngay cả nước Mỹ. Việc kiểm soát nội dung và biên tập chỉ được củng cố dưới thời Tập Cận Bình nắm quyền. Một giới chức đã nói như vậy, và ông nói thêm, những tổ chức này trên thực tế là cánh tay tuyên truyền của Đảng Cộng sản Trung Quốc nằm ở nước ngoài. Trung Quốc không được báo trước về quyết định này và sẽ được thông báo vào chiều ngày 18 tháng 2. Một giới chức đã nói như vậy. Và tờ Guardian dẫn lời một quan chức giấu tên nói rằng không nghi ngờ gì nữa, 5 cơ quan này là một bộ phận của bộ máy tuyên truyền của nhà nước Trung Quốc, mà họ nhận lệnh trực tiếp từ chóp bu của lãnh đạo Đảng Cộng sản từ Bắc Kinh. Đây là hình ảnh người Tây Tạng và Ngô Duy Nhĩ từ khắp châu Âu biểu tình ở trụ sở Liên Hợp Quốc tại Geneva với tấm biểu ngữ lớn ghi hơn 1 triệu người Duy Ngô Nhĩ bị giam cầm vô cớ ở Trung Quốc. Tất cả chúng ta đều biết rằng các cơ quan này là do nhà nước kiểm soát, nhưng sự kiểm soát đó trở nên chặt chẽ hơn theo thời gian và trở nên khắc nghiệt hơn rất nhiều, nguồn tin nói. Hồi tháng 12 năm ngoái, nghị sĩ Jim Bang đã yêu cầu Quốc hội điều tra China Daily tuyên truyền vào Quốc hội Hoa Kỳ. Nghị sĩ Park tin rằng China Daily đã vi phạm luật liên bang và sẽ chịu hậu quả. Tờ Liberty trước đó đã tiết lộ cách China Daily liên tục vi phạm luật đăng ký đại diện ở nước ngoài. Bài báo viết, cơ quan ngôn luận chính thức của Đảng Cộng sản Trung Quốc, China Daily, cho đến nay đã đăng hàng trăm bài viết tuyên truyền trên New York Times, Washington Post và ít nhất 30 kênh truyền thông Mỹ khác cũng được và bị lợi dụng vào việc này. Những bài viết này trông giống như các tin tức thông thường trên báo chí Mỹ, nhưng thực tế, những tuyên truyền này lại tô vẽ làm đẹp cho chính quyền của Đảng Cộng sản Trung Quốc, và từ tới đầu cuối đều là mờ đi các vấn đề vi phạm về nhân quyền của Đảng Cộng sản Trung Quốc đã diễn ra tại nước này. Và Trung Quốc đã xếp hạng gần cuối bảng trong chỉ số tự do báo chí vào năm 2019. Nước này đứng gần cuối và đứng 178 trên 180 quốc gia, và điều này đã dẫn đến những hậu quả tai hại cho báo chí tự do tại Trung Quốc gần như đã không có, và đặc biệt ngay cả những trang mạng xã hội của Trung Quốc đã bị kiểm duyệt một cách hết sức chặt chẽ. Đây là hình ảnh biểu tình Hồng Kông với hàng triệu người tham gia. Trong khi cả thế giới đều biết đến các cuộc biểu tình Hồng Kông, thì người dân Trung Quốc hầu như không biết gì vì mọi thông tin đều bị kiểm duyệt, chặn, xóa. Chính quyền Trung Quốc kiểm duyệt chặt chẽ truyền thông. Tất cả các tờ báo và báo chí nước này đều phụ thuộc sở hữu của nhà nước Trung Quốc và đều có kiểm duyệt gắt gao phù hợp với chủ trương của chính quyền trung ương. Với mạng Internet, Bắc Kinh đã thiết lập
hệ thống gọi là vạn lý tường lửa, khiến cư dân nước này không thể vào được các trang web phổ biến như YouTube, Facebook, Twitter. Quan chức này lưu ý rằng Trung Quốc có thể đã có hành động trả đũa, như nói rằng các nhà báo Trung Quốc ở Hoa Kỳ được hoạt động trong môi trường báo chí tự do ở nơi đây. Trong khi đó, các nhà báo phương Tây khi đến Trung Quốc đưa tin, viết bài, họ phải chịu rất nhiều hạn chế nghiêm trọng trong công tác tác nghiệp. Những thực tế này hoạt động trong một môi trường tự do hơn nhiều tại Mỹ, hơn bất cứ những báo chí nước ngoài nào được hưởng tại nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, giới chức này nói. Đó là điều mà các báo chí Trung Quốc đang được hưởng tại các nước phương Tây. Nhưng ngược lại thì tại Trung Quốc, những phóng viên báo chí của phương Tây đã bị theo dõi và kiểm duyệt và kiểm tra rất chặt chẽ. Chính quyền Donald Trump gần đây đã tăng áp lực lên Trung Quốc với một loạt các lĩnh vực, từ áp thuế trong cuộc chiến cho đến thương mại, cho đến chỉ trích mạnh mẽ hệ thống trại cải tạo của Bắc Kinh ở Tân Cương. Và ngay tại Hoa Kỳ, Trung Quốc đã thuê người bản xứ sản xuất các ấn phẩm, chương trình truyền hình bằng tiếng Anh theo hướng chuyên nghiệp, tránh các chủ đề nhạy cảm một cách hết sức khéo léo. Đây là hình ảnh bên ngoài một trại cải huấn ở Tân Cương, Trung Quốc. Một nghiên cứu gần đây của Freedom House, một viện nghiên cứu của Mỹ, phát hiện ra rằng Trung Quốc đã tìm cách đẩy mạnh thông điệp của họ, nhấn mạnh mối đe dọa khủng bố từ người Ngô Duy Nhĩ và lặp đi lặp lại những khẳng định rằng những người biểu tình ủng hộ dân chủ Hồng Kông vũ trang bằng vũ khí. Nghiên cứu cho biết, Nhân dân Nhật báo Trung Quốc đã tăng chi tiêu ở Hoa Kỳ từ con số 500.000 đô la trong nửa đầu năm 2009 đến hơn 5 triệu đô la trong nửa cuối năm 2019. Còn tại các nước phát triển, Trung Quốc đã mở rộng nhanh chóng sự hiện diện của truyền thông nước này bằng cách cung cấp các chương trình truyền hình nhằm tăng cường ảnh hưởng của họ. Theo đó, mục tiêu chính của nỗ lực này là thoạt đầu để xây dựng hình ảnh Trung Quốc là một đối tác đáng tin cậy, nhưng sau đó lại được sử dụng để kêu gọi ủng hộ lập trường của Bắc Kinh về Tây Tạng và Đài Loan. Trung Quốc đã chi 9 tỷ Mỹ Kim trong năm 2009, tức là 9 tỷ đô la, để xây dựng mạng lưới xuất bản và phát sóng quốc tế, với phần lớn số tiền dành cho Đài Phát thanh Quốc tế Trung Quốc CRI, và báo cáo của nghiên cứu này đã cho hay như vậy. Vào năm 2019, Trung Quốc đã có 854 triệu người sử dụng Internet, trở thành thị trường lớn nhất, nhưng cũng là có quốc gia có hệ thống kiểm soát và kiểm duyệt tinh vi phức tạp nhất hành tinh. Năm 2017, Đảng Cộng sản Trung Quốc đã ban hành luật an ninh mạng, đã làm giảm đáng kể số lượng bài đăng tải trên trang blogger của Trung Quốc như Sina, Weibo hoặc là các trang mạng khác xã hội tại Trung Quốc, tương tự như Twitter và những trang khác của phương Tây. Đây là hình ảnh lực lượng cảnh sát mạng Trung Quốc đang làm việc. Ngoài áp dụng những công nghệ tinh vi như đại tường lửa, khiên vàng hay đại pháo, chính quyền Trung Quốc còn muốn uốn nắn tư tưởng của người dân bằng cách tuyển dụng các dư luận viên. Internet công khai vào năm 2004 bắt đầu được tiến hành. Dư luận viên là những người chỉ có mỗi việc là ngồi đọc các bình luận dưới các bài viết, chỉnh lại cho đúng với đường lối của Đảng, và nếu cần thiết thì có thể nhận xét tiêu cực, chụp mũ, bêu xấu, thậm chí là chửi rủa để làm nản lòng độc giả, cũng như ghi vào sổ đen những bình luận không theo quan điểm của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Những dư luận viên này được Đảng gọi là 50 xu vì họ được trả công 50 xu cho mỗi lời bình luận. Một nghiên cứu của Đại học Harvard vào năm 2016 ước tính có khoảng 2 triệu dư luận viên đang hoạt động, đăng khoảng 450 triệu bình luận trên một năm trên mạng xã hội. Và Đảng Cộng sản Trung Quốc còn thuê thêm khoảng 100.000 người chỉ để chuyên xóa thủ công các bài có tính nhạy cảm trên mạng xã hội. Đảng Cộng sản Trung Quốc đã dùng bàn tay sắt buộc những tiếng nói ủng hộ cải cách dân chủ và mở cửa Internet phải câm lặng, huy động các đảng viên phải học thuộc các điều lệ Đảng và ủng hộ các giá trị của Đảng, đồng thời ngăn chặn các ý tưởng bên ngoài thẩm thấu vào đời sống chính trị và xã hội Trung Quốc. Và trong suốt hơn 2 thập kỷ qua, Đảng Cộng sản Trung Quốc đã chặn Quốc lơ
Facebook, Twitter, Instagram cũng như hàng vạn trang web nước ngoài, đồng thời cấy tạo nên nhiều mạng xã hội nội địa dưới sự giám sát chặt chẽ của chính quyền trung ương tại Bắc Kinh như Weibo, Tencent và nhiều mạng xã hội khác bằng cách kiểm duyệt chặt chẽ Internet. Một thế hệ trẻ sinh ra tại Trung Quốc những năm 1990 hoặc năm 2000 gần như hoàn toàn không biết đến Internet trên thế giới tự do ra sao. Đây là hình ảnh các mạng xã hội ở Trung Quốc có đủ các loại dịch vụ thay thế các dịch vụ của phương Tây tương tự. Họ gần như không biết đến Facebook, Twitter hay Google mà chỉ quen biết và sử dụng các ứng dụng và dịch vụ trực tuyến tìm kiếm như Baidu hoặc dịch vụ truyền thông xã hội như WeChat và nền tảng video TikTok. Điều này đã giúp Đảng Cộng sản Trung Quốc xây dựng một hệ thống giá trị theo định hướng nhằm thay thế các giá trị dân chủ, tự do của phương Tây. Ngay cả khi các ứng dụng trang web phương Tây xâm nhập được vào Trung Quốc, hiện Facebook và Google đã có chi nhánh nhỏ ở Trung Quốc, hai ông lớn này vẫn phải đối mặt với sự thờ ơ, ghẻ lạnh của giới trẻ Trung Quốc vì họ lớn lên với Baidu, WeChat và quen thuộc với các ứng dụng nội địa. Họ thấy nước Mỹ không an toàn với nhiều vụ xả súng giết người, châu Âu trong cơn hỗn mang của chia rẽ bất đồng, Hồng Kông hỗn loạn bởi các cuộc biểu tình do những kẻ bạo loạn gây ra. Họ cảm thấy Trung Quốc thật là yên bình và tốt đẹp. Đây cũng là những điều mà Đảng Cộng sản Trung Quốc cho phép họ biết một cách thoải mái trên các trang mạng xã hội nội địa. Khi gã khổng lồ Tencent khảo sát hơn 10.000 người trẻ ở Trung Quốc sinh vào năm 2000, hoặc sau đó, 80% đã trả lời rằng Trung Quốc đang ở thời điểm tốt đẹp nhất trong lịch sử và ngày càng hùng mạnh. Tỷ lệ tương tự cũng cho biết họ yêu nước, tức là yêu Đảng, và rất lạc quan về tương lai của Trung Quốc. Ngoài ra, một cuộc khảo sát của Đại học Stanford, Mỹ đã kết luận rằng các sinh viên tại Trung Quốc thờ ơ với các tin tức bị kiểm duyệt. Họ đã cho 1.000 sinh viên tại 2 trường đại học ở Bắc Kinh các công cụ miễn phí để vượt tường lửa, nhưng một nửa trong số đó đã không sử dụng. Đây là hình ảnh người dùng Internet ở Trung Quốc, một thế hệ trẻ thờ ơ với đời sống chính trị, tôn sùng chủ nghĩa tiêu dùng và cuồng nhiệt với chủ nghĩa dân tộc. Với hệ sinh thái công nghệ đang nở rộ trong nước, cư dân mạng Trung Quốc không có nhiều lý do để vượt qua bức tường này vì ứng dụng gì ở Trung Quốc cũng đều có. Điều này cho thấy sự thật ảm đạm rằng bằng cách chặn kết nối Internet thế giới, thiết lập hệ thống mạng xã hội nội địa, công cuộc kiểm duyệt của Đảng Cộng sản Trung Quốc đã phát huy hiệu quả. Không những gây khó khăn trong việc truy cập thông tin thế giới bên ngoài mà nó còn khiến người dân Trung Quốc tự đánh mất dần nhu cầu cần biết các thông tin nhạy cảm ở trong nước. Với sự tẩy não như vậy, Đảng Cộng sản Trung Quốc thành công trong việc tôi luyện một thế hệ trẻ thờ ơ với đời sống chính trị, tôn sùng chủ nghĩa tiêu dùng và cuồng nhiệt với chủ nghĩa dân tộc. Nguy hiểm thay, xu hướng này hiện đang được Đảng Cộng sản Trung Quốc thiết lập ngày càng chặt chẽ và đang xuất khẩu mô hình Internet bị kiểm duyệt này sang các nước khác, trong đó có cả Việt Nam. Tuy vậy, trước sự hoành hành của dịch bệnh viêm phổi Vũ Hán gần đây, khi tính mệnh của từng người đều bị đe dọa và bản chất dối trá cùng sự kiểm duyệt thông tin gắt gao của Đảng Cộng sản Trung Quốc bị vạch trần, liệu người dân Trung Quốc có còn tiếp tục thờ ơ được nữa hay không? Hãy chờ câu trả lời ở phía trước. Và Trung Quốc và Việt Nam là hai quốc gia còn sót lại trên thế giới vẫn áp dụng mô hình theo chủ nghĩa cộng sản để cai trị người dân. Trong đó không có tự do ngôn luận và truyền thông độc lập. Điều này rất nguy hiểm hơn khi nhà cầm quyền cả ở Trung Quốc và Việt Nam đã tiến hành đàn áp có hệ thống các tiếng nói độc lập nhằm duy trì sự tồn tại của Đảng Cộng sản đầy đau khổ và lỗi thời. Họ đã gạt người dân ra ngoài lề để dễ bề độc quyền cai trị. Đã đến thời điểm cần phải thay đổi và hàng triệu người dân sẽ cùng nhau thực hiện điều tốt đẹp đó. Cảm ơn các bạn vừa theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay thứ Bảy ngày 22 tháng 2 năm 2020. Các bạn hãy để lại bình luận và chia sẻ video này cho nhiều người biết, cũng như bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de. Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những bản tin mới nhất để phục vụ các bạn. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức. Chào các bạn
Và hẹn gặp lại các bạn vào bản tin lần tới. Trung Khoa.